Ngày 22 tháng 6 năm 2022 thêm 888 ca mắc COVID-19 trong cả nước. Bản tin phòng chống dịch COVID-19 của Bộ Y tế cho biết có 888 ca mắc COVID-19 mới tại 43 tỉnh, thành phố, tăng 140 ca so với hôm qua. Trong ngày số khỏi gấp 7 lần số mắc, không có F0 tử vong, Ninh Thuận bổ sung 58 F0. Tính từ 16 giờ ngày 21 tháng 6 đến 16 giờ ngày 22 tháng 6. Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 888 ca nhiễm mới đều ở trong nước, tăng 140 ca so với ngày trước đó. Tại 43 tỉnh, thành phố có 747 ca trong cộng đồng. Các tỉnh, thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Hà Nội 149, Hải Phòng 88, Đà Nẵng 61, Nghệ An 51, Bắc Ninh 50, Yên Bái 45, Phú Thọ 34, Quảng Ninh 28, Lào Cai 26, Vĩnh Phúc 25, TP, Hồ Chí Minh 25, Quảng Bình 22, Sơn La 17, Bạc Liêu 16, Hà Giang 15, Thái Bình 15, Hà Nam 15, Thái Nguyên 15, Ninh Bình 14, Hà Tĩnh 14, Bắc Cạn 13, Hòa Bình 12, Hải Dương 11, Nam Định 11, Thanh Hóa 11, Tuyên Quang 11, Quảng Trị 10, Lâm Đồng 9, Đồng Tháp 9, Cao Bằng 8, Bến Tre 7, Thừa Thiên Huế 7, Bắc Giang 7, Điện Biên 6, Cà Mau 6, Hưng Yên 6, Bình Định 5, Lạng Sơn 5, Bà Rịa Vũng Tàu 4, Gia Lai 2, Bình Phước 1, Lai Châu 1, Hậu Giang 1. Sở Y tế Ninh Thuận đăng ký bổ sung 58 ca trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 sau khi rà soát, bổ sung thông tin. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó. Phú Thọ -40, Lào Cai -16, Quảng Ngãi -12. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Hải Phòng +86, Đà Nẵng +46, Bạc Liêu +16. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua, 698 ca một ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.739.855 ca nhiễm, đứng thứ 12 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 104 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 108.417 ca nhiễm. Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay. Số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10.732.088 ca, trong đó có 9.620.020 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1.604.376, Thành phố Hồ Chí Minh 609.897, Nghệ An 485.407, Bắc Giang 387.718, Bình Dương 383.796. Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 5.657 ca, tổng số ca được điều trị khỏi 9.622.837 ca thở oxy qua mặt nạ, 25 ca thở oxy dòng cao SFNC, 4 ca thở máy không xâm lấn, 0 ca thở máy xâm lấn, 4 ca ECMO, 0 ca từ 17 giờ 30 ngày 21 tháng 6 đến 17 giờ 30 ngày 22 tháng 6 ghi nhận 0 ca tử vong. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua, 0 ca. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 43.084 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 phần 227 vùng lãnh thổ, số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 phần 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN. Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN. Trong ngày 21 tháng 6 có 388.269 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy,
Tổng số liều vaccine xin đã được tiêm là 226.741.624 liều, trong đó, số liều tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên là 202.837.043 liều, mũi 1 là 71.491.764 liều, mũi 2 là 68.838.767 liều. Mũi 3 là 1.508.290 liều, mũi bổ sung là 14.969.505 liều, mũi nhắc lại lần 1 là 43.790.861 liều, mũi nhắc lại lần 2 là 2.237.856 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là 17.548.748 liều. Mũi 1 là 8.962.023 liều, mũi 2 là 8.586.725 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 5 tháng 11 tuổi là 6.355.833 liều, mũi 1 là 5.279.734 liều, mũi 2 là 1.076.099 liều.